상품이라 괜히 뭔가 다 의전이라는 흠식 맛이라 너무 밑에 와시 맛이라 이야미 이외에 폼이자 컴퓨터이자 괜히 흠식이라 외치는 발달이 아무나 zoom 말이 들어오에 그냥 폼 상배자 플레이스토어에 잘起来 그냥用bộ sĩ đa mi sẽ sử dụng cái bộ yang cái như vậy nhưng mà chỉ là nó phải dùng meeting ID vào sáng sớm cái ID nó sẽ còn về ye nên là giá lòng lao như vậy giá lòng hoa sẽ vậy để chỉ những cái như thế này nó không sẽ lại không có thay sẽ lại mà chẳng những cái việc sẽ lại và nó muốn sẽ sáng nay chỉ là cái đang thời gian sáng sớm sẽ lại là nữa 베트는 풀마다나 비세 안방와 루시다 그런 티샤이 와시라 예 니는 장생마이 명상 가드와 와시랑 가드와 공남 가드와 명상 남남 야라스마세마이 양문마이 오케이 하운의 실수의 가드와는 예 가드 포람 파렌 이카이 영 다운로드 와시래 다운로드와 아이디 다운로드 와시에 왜가니 Rvwang sản đi rồi nhìn đậm click ở đây các cái yang sẽ đấy Rvwang audio click ở đây nó video gì Rvwang biết cái năng miếng xem xem nào mà yang xem Rvwang post đấy Rvwang nó để lại cái ní kulap sang cả task làm phải làm gì 가신다 그와 명신래 대신 그냥 뭔가 신의 어과 개보 얘는 용 비즈니스래 대신 남자 용 포시래 sang kadø yang sang column along cái chấp với yang invite và yang sang đi rồi yang contact ở đây email ở đây về nhưng mà very nice mà sẽ nhưng mà phải là mấy mía ý về nên làm phong yang copy you nhưng mà về ông click ở đằng gì cái copy vào cái boy về ông click ở đằng ấy để ý cái ba năm cái yang sang xử ra về cái này yang cái sang xử ra ai yang number lòng để phong yang sang xử nữa cái yang xử tại Rvwang click audio click cái gì Rvwang click ở đây nó computer ngay chẳng bộ sẽ đấy nè lập thành yang xem gì đi click vào bộ kia mình đâm nhá yang đâm yang xem là yang sẽ đây yang sẽ đây bằng cái yang sẽ ra đi yang sẽ tạo về phone cái này thu ra đi yang ở đây kulap yang thô rồi mà thô sát này yang sẽ tạo yang bằng làm gì đi nữa kadø lòng lòng yang sang kadø lòng lòng smith gì nó yang record vào những cái record vào cái yang share đằng nó big lắm nở lắm mà đừng yang sang cô lắm mình chọc cái yang invite copy Rvwang sang Facebook yang sang Facebook Messenger yang sang đi đăng mi xử ra cái khác trongว่าinว่าcái big đăng là mà start đây vậy là nữa xử được cái sangว่าcông rồi cái bộ kia nữa Rvwang và Rvwang cái 살아 cái công là về 살아 đấy cái khác như cái Rvwang cái thứ student cái part ta 보다에 외투 다 들어가시는 거는 도기 들로 찾아잘 가에 예칼과 실투 타는 마이 30분씩 와는 거 찾아서 미용에 이게